Em Linh xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người giữa tuần năng lượng cho cả tuần công việc thuận lợi. Hôm nay em Linh sẽ làm món xíu mại điểm xúm. Xíu mại để ăn điểm tâm nha mọi người, chứ không phải là xíu mại mọi người hay ăn với cơm hoặc là với bánh mì. Xíu mại điểm xúm dùng tôm thủy tinh, cách chế biến cũng khác, tạo hình cũng khác. Mời mọi người cùng theo em Linh vào bếp làm món xíu mại điểm xúm nha. Nguyên liệu của món xíu mại hôm nay gồm có 300g thịt nạc. Hôm nay em Linh sẽ dùng thịt nạc nách. Nó vừa có mỡ mà vừa có nạc luôn thì cái phần nhân của mình nó sẽ mềm, dai ngon hơn nha. 10g nấm đông cô. Nấm đông cô này thì em Linh sẽ đem đi ngâm với nước. Mình sẽ để nấm qua một bên nữa ngâm. Đây là tôm thủy tinh. Ở đây mình sẽ có 300g tôm thủy tinh. Tôm này thì mình đã ngâm với bột cho rồi, cũng đã xả nước luôn rồi. Giờ thì mình sẽ làm ráo cái phần tôm này. Nếu như mà là tôm đông lạnh thì mình sẽ tăng lên một tí xíu, khoảng tầm 350g. Tại vì tôm đông lạnh thì nó sẽ trừ hao cái phần nước ra. Chi tiết làm tôm thủy tinh em Linh để lên chi tiết ở dưới phần mô tả. Mình sẽ lau khô cái phần tôm này. Mình sẽ làm cho nó thật ráo luôn. Phần tôm này phải thật là ráo thì mình làm nhân nó mới ngon nha mọi người. Cho vào tô luôn. Tôm của mình sau khi làm xong thì mình sẽ rút hết chỉ lân toàn bộ. Để nếu mà muốn để lâu thì tôm của mình nó phải sạch. Tôm này lúc mình làm sạch thì mình cũng đã bỏ gần hết cái chỉ lân rồi. Mình kiểm tra lại coi có sót không. Và tôm sau khi lấy chỉ lân thì mình sẽ chia làm đôi, chia thành hai nửa. Để tí nữa mình cắt hạt lựu và băm nhuyễn. Đây mình sẽ có phần nách heo. Mình sẽ cắt hạt lựu. Trước khi cắt hạt lựu thì mình sẽ cắt miếng trước, sau đó cắt sợi. Sau đó thì mình sẽ cắt sợi như thế này ha, để mình cắt hạt lựu cho nó nhỏ. Mình chịu khó cắt một tí xíu thì tí nữa thịt của mình ăn nó sẽ ngon hơn. Và sau khi thịt của mình đã cắt hạt lựu như thế này rồi thì mình sẽ băm sơ sơ thôi. Đây vừa nhuyễn mà vừa có hạt lựu như thế này là được. Mình sẽ cho qua một cái thố lớn. Sau đó thì mình sẽ làm tôm luôn. 150g này thì mình sẽ cắt hạt lựu. Tôm sau khi cắt xong thì mình cũng sẽ cho ra dĩa nha. Còn nửa này thì mình sẽ băm nhuyễn ha. Mình sẽ dùng một con dao nó hơi nặng một tí xíu và mình sẽ đập cho cái phần tôm của mình nó dẹp ra như thế này nha. Sau đó mình sẽ băm hơi sơ sơ thôi, khoảng 30 giây thôi. Nếu mà mình băm nhuyễn quá thì cái tôm này của mình nó không có cái độ giòn sật sật ha. Rồi và mình sẽ cho ra tô luôn. Ở đây thì mình sẽ chuẩn bị thêm 50g mỡ heo nữa để bỏ vào cho cái phần của mình nó béo ngon hơn. Mỡ heo này thì mình đã đông lạnh lại rồi. Tí nữa mình sẽ băm nhuyễn cái phần mỡ heo này. Đây là nấm đông cô. Phần nấm đông cô này thì nó đã nở rồi. Nếu như mà mình chưa làm tới thì mình có thể rửa sạch rồi xong bỏ ngăn mát tủ lạnh cho cái phần nấm của mình nó không hôi ha. Bây giờ thì mình sẽ đem đi rửa cái phần nấm đông cô này. Nấm đông cô sau khi mình rửa sạch thì mình đã cắt luôn chân nấm rồi. Bây giờ thì mình sẽ cắt hạt lựu luôn cái phần nấm đông cô này ra. Và mình sẽ cho nấm vào chén luôn. Đây là cái phần thịt của mình, hồi nãy mình đã băm nhuyễn rồi ha. Bây giờ mình sẽ cho nguyên liệu vào để trộn. Mình cho luôn cả phần tôm cắt hạt lựu. Tôm băm nhuyễn mình cũng cho vào luôn. Ở đây mình sẽ có 50g mỡ. Mỡ này thì mình đã băm nhuyễn rồi. Mình cho vào đây luôn nha. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối, tương đương khoảng 6g thôi. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Nếu mọi người không ăn bột ngọt thì có thể không bỏ. 1/4 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng canh bột khoai tây. Nếu như mà mình không có bột khoai tây thì mình có thể dùng bột năng, nhưng mình đừng có dùng bột bắp. Mình sẽ cho cái phần nấm đông cô này vào luôn. Mình sẽ quết đều cái phần nhân lên. Nhân của xíu mại sẽ hơi khác so với nhân há cảo, có thêm thịt nạc dăm và nấm đông cô. Còn về tôm thủy tinh thì vẫn là cách làm cũ, mọi người có thể tham khảo ở phần nội dung mô tả. Mình sẽ quết một chiều thôi, quết để cho cái phần thịt này nó dính vào nhau. Mình sẽ cho thêm nửa muỗng canh bột khoai tây vào để quết tiếp. Và mình sẽ cho 1 muỗng canh dầu mè vào đây để quết luôn nha. Rồi mình sẽ trộn đều luôn. Món này thì không thể thiếu được dầu mè. Dầu mè giúp cho nhân xíu mại thơm hơn. Thịt đã dẻo dai rồi nhưng mà không có cứng. Khi nắn viên xíu mại nó sẽ không được đứng cái viên xíu mại lên. Nên là mình sẽ cho nhân vào ngăn đông tủ lạnh. Mình sẽ bọc màng bọc thực phẩm lại. Đây, mình sẽ bỏ trong ngăn đông tủ lạnh 2 đến 4 giờ.
Ở đây mình sẽ có lá hành thánh nha. Mình sẽ chuẩn bị khoảng 20 đến 30 lá. Mình sẽ dùng lá hành thánh chứ mình không dùng bột sủi cảo. Lá hành thánh nó hơi dày á, thì mình sẽ lăn mỏng ra một tí xíu. Mình chia đôi ra để mình lăn. Đây mình sẽ lăn như thế này, mình sẽ lăn từ giữa lăn lên và lăn từ giữa lăn xuống. Mình sẽ lăn như vậy 2 đến 3 lần. Sau đó mình xoay qua cạnh bên rồi lăn lại như lúc nãy. Rồi mình sẽ ấp ngược lại và mình cũng lăn y chang như lúc nãy. Phần nào mình chưa lăn tới thì mình ấp lăn lại ha, để cho bánh của mình nó không bị khô nha. Vỏ bánh có kích thước 9 cm là được. Đây là vỏ đã mỏng hơn lúc nãy rồi. Rồi mình sẽ cắt tròn luôn. Vỏ bánh của mình vậy là được rồi. Đây mình sẽ ổ vô cái dĩa như thế này và mình lấy khăn đậy lại hoặc là lấy cái gì đó bịt lại cho nó kín ha, nó không bị khô. Mình sẽ làm với số vỏ còn lại. Vỏ cán mỏng rồi mình sẽ lấy nhân để gói. Đây là phần nhân của mình ha, nó là cứng lại rồi nè mọi người. Thì bây giờ mình sẽ lấy ra một nửa để gói trước. Mình sẽ lấy 350g để bỏ qua đây, để gói lần lượt 10 cái một. Nhân chưa gói, mình sẽ đậy nắp, bỏ lại và ngăn mát tủ lạnh. Rồi bây giờ thì mình sẽ gói nhân. Mình lấy cái nào thì mình đậy lại cái đó ha. Tay trái mình giữ bánh và tay phải thì mình sẽ lấy nhân vào đây ha. Mình lấy khoảng 35g nhân. Sau mình dàn ra. Đây mình sẽ bóp miết nó như thế này. Cái tay này của mình tạo thành hình chữ C. Mình nhấn nhân lại. Rồi mình bóp. Tay trái thì mình bóp tròn đều, còn tay phải mình sẽ dùng muỗng nhấn quết cho nhân bên dưới được chắc hơn. Đây, sau đó mình sẽ gõ nó xuống như thế này để cho nó đứng được ha. Mình bóp nhẹ để cho nó giống túi tiền đó mọi người. Cái như thế này là được ha. Cho viên xíu mại vào sẵn, có sẵn giấy nến. Đây mình làm thêm một cái nữa cho mọi người xem kỹ hơn nha. Rồi ở đây em Linh đã làm sẵn 10 cái như thế này rồi. Mình sẽ làm sẵn 10 cái trước để mình hấp, còn phần còn lại thì mình sẽ làm sau. Bây giờ thì mình sẽ đem đi hấp. Mình nên nấu một nồi nước sôi để hấp trước. Chứ mình không hấp bằng nước lạnh nha. Hấp bằng nước lạnh thì nó sẽ chảy cái phần thịt của mình ra. Bây giờ thì mình sẽ cho sẵn vào hấp. Mình sẽ đậy nắp lại và hấp trong vòng 10 đến 15 phút tùy cái lửa nhà mình lớn hay nhỏ ha. Lửa nhà em Linh lớn thì em Linh sẽ hấp tầm 10 phút thôi ha. Sau 10 phút được rồi thì em Linh sẽ tắt bếp và lấy sẵn ra. Món này thì mình sẽ ăn với một tí nước tương, một tí giấm tiều và thêm một ít sa tế đặc biệt em Linh tự làm. Xíu mại nóng hổi, mềm mọng ngọt thịt, tôm giòn, đậm đà hương vị, chắc chắn sẽ làm bữa ăn của bạn thêm ấm cúng. Phần gói mình đã xong rồi. Phần xíu mại dư chưa hấp, mình bọc food wrap, bảo quản trong ngăn đông tủ lạnh. Rồi mình sẽ bảo quản trong ngăn đá tủ lạnh. Thì lần sau mình đem ra hấp thì mình chỉ việc sắp ra sẵn hấp thôi, mà không cần phải rã đông luôn. Và mình sẽ hấp thêm, so với lần hấp đầu tiên hấp thêm 2 phút, như lúc đầu mình hấp 15 phút thì bây giờ mình hấp thêm 2 phút nữa là thành 17 phút. Rồi bây giờ mình sẽ cất trong ngăn đá tủ lạnh. Món xíu mại điểm sớm đến đây là đã xong. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video. Mọi người muốn tham khảo các món điểm sớm khác, em Linh có để danh sách tác ở phần nội dung mô tả, mọi người xem thêm ở đó nha. Cảm ơn mọi người luôn theo dõi em Linh. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.